Lee Min Ho đang ảnh đời thường, ai rẻ bị soi hình hẹn hò nhân vật này chỉ nhờ chi tiết bông hoa cài trên tai. Mới đây, những bức ảnh đời thường được Lee Min Ho chia sẻ trên Instagram cá nhân đã khiến người hâm mộ không khỏi dậy sóng. Không ít fan từ một chi tiết nhỏ đã soi ra được hình hẹn hò của nam tài tử này. Cụ thể trong bức ảnh, Lee Min Ho dạo chơi trong vườn với một bông cúc cài trên tai, chi tiết này trùng khớp với ảnh của một nhân vật mà anh đang vô cùng thân thiết. Nhân vật đang được nói đến không phải là mỹ nhân nào mà chính là Romance được ship, nhiệt tình của Lee Min Ho, tai tử Hu Do Hoan. Chỉ đơn giản là bông cúc cài trên tai, nhưng Lee Min Ho đã khiến shipper của cặp đôi Lee Gon, e ông -e trong quân vương bất diệt phải quấn quèo khi Hu Do Hoan, thủ vai rồi e ông -e cũng đã từng đăng tải một hình ảnh bên hoa cúc tương tự. Dù biết hoa cúc là hát chen của năm nay nhưng sự trùng hợp dễ thương này không khỏi khiến lòng dân tình dậy sóng. Bức ảnh Lee Min Ho của Lee Min Ho vô tình trùng khớp với những gì Hu Gió Hoan đăng tải trước đó. Xuyên suốt thời gian phát sóng, mặc dù Lee Min Ho và Kim Go Eun nhận được sự quan tâm đặc biệt của giới truyền thông, nhưng dân tình lại bấn loạn với phản ứng hóa học giữa Lee Min Ho và Hu Gió Hoan hơn. Nhân vật Lee Gòn Lee Min Ho và do e Ong -e Hu Gió Hoan là cặp đôi romance ngọt hơn đường, nhiều lúc còn ngọt hơn cả đối chính Lee Gòn dùng tẻ Eun Kim Go Eun. Có cặp đôi hoàng đế cận vệ nào lại ngọt ngào với nhau như vậy? Bệ hạ, xin đừng làm vậy. Cặp đôi hoàng đế cận vệ lần đầu gặp nhau khi còn là những đứa trẻ, trong cung điện hoàng gia và trải qua nhiều thăng trầm, đã hình thành một mối liên kết tin cậy mạnh mẽ như anh em thân thiết. Hai người gặp nhau khi chỉ là những đứa trẻ. Hai người cùng nhau lớn lên, kể từ đó giờ e ông luôn là cận vệ, và cũng là người thân thiết nhất của Ligon. Loạt mâu mừng của cặp đôi Ligon rồi e ông khiến người xem phải quắn quéo. Ngoài đời, hai nam diễn viên cũng rất thân thiết với nhau trong buổi họp báo ra mắt quân vương bất diệt thậm chí cặp đôi limin ho hu do hoan còn có thân thiết với nhau tạo phản ứng hóa học lấn át cả nữ chính kim go eun hu do hoan khoác tay limin ho đầy tình cảm lấn át cả nữ chính nhấn nút subscribe để luôn nhận được những tin mới nhất